Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, chúng ta xem một bộ phim Mỹ nói về sự trỗi dậy của các bà nội trợ. Con vợ nó xấu xấu, ỉn ở góc nhà mình vậy thôi, chứ lại là đặc sản ngon cơm của mấy ông hàng xóm. Thế nên mấy anh liệu mà nhòm ngó cẩn thận, kẻo có ngày mất vợ như chơi. Bà nội trợ này tên là Marlena, ở nhà làm ô xin giúp việc cho chồng con lâu ngày nên nhìn rất chi là luộm thuộm. Hôm nay, cô ấy thấy chồng mình lén lút rất đỗi lạ kỳ. Anh ta đang che giấu điều gì đó. Khi anh rời đi, chị căn phòng làm việc của ông chồng và phát hiện ra một đống giấy vệ sinh trong thùng rác. Trong góc phòng là một đống áo quần cũ của phụ nữ. Nhìn vào lịch sự duyệt web, Marlena biết chồng này đã không còn hứng thú với vợ. Anh chỉ muốn một mình đi gặp tiến sĩ thẩm du. Đây quả là một sự phản bội, ít như là trong tư tưởng. Nhìn cảnh tượng trước mắt, Marlena cảm thấy bị tổn thương. Cô ấy quyết định không làm ầm ĩ lên mà âm thầm tìm cách trả đũa. Đũa bà không thèm chơi với bà nữa thì bà đi tìm cây đũa mới. Marlena nhớ lại trước khi kết hôn, nàng là một chiến binh cừ khôi trong lớp. Tốt nghiệp loại giỏi xong, cô ấy đã dại dột nghe theo lời xúi giục của thằng chồng, rồi cất luôn đóng bằng cấp để đóng chặt cánh cửa tương lai của mình trong căn nhà này. Marlena bắt đầu những tháng ngày chăm sóc chồng con. Thỉnh thoảng cô vẫn tự hào vì mình là bà nội trợ có trình độ hơn hẳn những bà nội trợ khác trong xóm. Một khi con người có trình độ cao hơn, họ sẽ nhìn vấn đề theo một cách sâu sắc, nhạy cảm hơn. Chính vì vậy, cô ấy thấy mình lạc lõng trong thế giới của các bà mẹ trẻ. Marlena rõ ràng là không thích cuộc sống này. Một ngày của cô ấy trôi qua buồn bã, vô vị. Cô nàng mệt mỏi với cuộc sống tẻ nhạt cho đến khi cô ấy gặp ông bố bỉm sữa Daniel. Anh ta không chỉ thắp sáng niềm hy vọng cho Marlena mà còn cho các bà nội trợ khác. Anh ta đảm đang, giỏi chăm con lại còn điển trai và thân hình thì những sáu múi. Nhìn vào người đàn ông này, các bà nội trợ đều có một ước ao, một khát khao được chiếm hữu về cho mình, nhưng vì miệng lưỡi thế gian, hiếm ai dám lại gần để bắt chuyện, thậm chí họ còn chẳng dám hỏi xem anh ấy tên A, B hay C gì. Một buổi trưa đầy nắng và gió, Daniel đưa con đến công viên nội khu nơi các bà mẹ bỉm đang ngồi hóng mát cùng con của họ. Những đôi mắt bị hút vào thân hình cao lớn của ông bố bỉm chuyên nghiệp. Marlena cũng không phải là nhân vật ngoại lệ. Theo ánh mắt của mọi người, cô ấy nhìn chằm chằm anh ấy trong vài thế kỷ. Đang mê mệt nhìn thì cô ấy bị cắt ngang bởi tiếng của cô con gái. Bà nào dám lại làm thân với cha nội kia thì cái gì tôi cũng dám mất. Nghe họ nói đùa, máu chiến trong Marlena trỗi dậy. Gì chứ, chị cũng là nữ thần thanh xuân vườn trường một thời. Cái lò dù lâu ngày không dùng nhưng vẫn là một cái lò biết nướng khoai. Để minh chứng cho cái sự khác biệt giữa gạch và ngói, Marlena sải những bước chân tự tin đến chỗ Daniel. Ban đầu, cô nghĩ anh ấy là một gã trai lạnh lùng, nhưng thật sự họ đã tìm thấy nhau sau vài câu trò chuyện. Thì ra, anh ấy với cô có cùng hoàn cảnh. Daniel tốt nghiệp khoa luật nhưng chưa có giấy phép luật sư. Hiện tại, anh sống dựa vào vợ. Cuộc sống của một ông bố bỉm khiến anh buồn chán. Thi mãi mà không có đậu, điều này làm Daniel ngày càng tự ti mình yếu kém so với vợ mình. Những suy nghĩ của Daniel và Marlena đồng điệu đến đáng sợ. Nhưng mà Hà thấy hai người này nói chuyện chơi thì được, chứ mà dọn về chung một nhà thì lấy tiền đâu mà nuôi con nhỉ. Marlena chăm chú lắng nghe Daniel nói chuyện, mỗi lời nói của anh ấy đều gây được tiếng vang với Marlena. Một cặp đôi trung niên mắc kẹt trong cuộc sống giống nhau. Cả hai dường như cảm thấy đối phương là mảnh ghép còn lại của đời mình. Tiếc là họ đã gặp nhau quá muộn. Trước khi rời đi, Marlena thật thà khai báo về vụ cá cược. Bất ngờ là Daniel không chỉ viết số điện thoại của mình lên tay Marlena, anh còn tranh thủ ôm người đẹp một cái trong ánh nhìn ghen tị của các bà nội trợ. Nhìn vào mắt anh đẹp trai, cả hai bí mật trao nhau một nụ hôn. Sự táo bạo của bà nội trợ Marlena khiến các bà khác phải bỏ chạy tán loạn. Sau khi ăn cơm chó cùng nhau, Marlena ngày nhớ đêm mong, không sao quên được người đàn ông lạ. Nụ hôn như một chiếc chìa khóa đã vô tình mở ra cánh cửa khát vọng bí ẩn của cô nàng. Về phía Daniel, dù anh vẫn nướng khoai ăn đều đặn cùng vợ mình nhưng vẫn không thể quên được bà nội trợ xinh đê dẹt cùng xóm. Điều đáng nói ở đây là Marlena thậm chí không phải là gu của Daniel. Chất xúc tác này thật là mạnh mẽ. Anh chàng chính thức rơi vào bẫy tình của Marlena. Kể từ hôm đó, Daniel đưa con đi công viên hàng ngày mong chờ được tình cờ gặp lại người trong mộng. Thế nhưng, mãi vẫn không gặp được nàng. Lúc này, cô gái vì bối rối và cảm thấy tội lỗi vãi nên cố tình lẩn tránh Daniel. Thế nhưng cảnh sống lạnh lẽo với người chồng khiến Marlena hụt hẫng. Từ lâu cả hai chỉ toàn lãng xẹt, chả có cái gì lãng mạn đáng nhớ cả. Với đạo đức của mình, bà nội trợ cố nén trong tâm cái sự ham hố của mình để hoàn thành vai trò làm vợ làm mẹ cao cả, linh thiêng. Sự dồn nén lâu ngày bung bét, vụn vỡ cả ra khi Marlena phát hiện chồng không còn đối với mình như xưa nữa. Anh coi tiến sĩ thẩm du còn hơn cả vợ mình. Vậy thì tôi hy sinh cho cái gia đình này để làm gì? Marlena quyết định đạp đỗ cái hàng rào đạo đức đã xiềng xích cô để chạy đến bên ông bố bỉm của gia đình hàng xóm. Những ngày sau đó, Marlena không cố tình tránh mặt Daniel nữa. Bà mẹ xinh đẹp mạnh dạn mặc bộ đồ bơi nóng hổi đến hồ bơi trong khu vực. Bộ đồ đỏ này khiến Marlena nhận ra cô cũng còn ngon cơm chán chứ chẳng phải nhàu nhĩ như khi ở chung với chồng. Cặp đôi bỉm sữa gặp lại nhau bên hồ bơi.
Hai mắt nhìn nhau, tim đập chân rung. Họ biết mình đã rơi vào lưới tình. Kể từ đó, bể bơi trở thành nơi không thể bỏ qua trong lịch trình của hai người mỗi ngày. Đây là khoảng thời gian hạnh phúc nhất của Malena trong vài năm trở lại đây. Hai ông bố bà mẹ cùng con của họ góp gạo ra công viên thổi cơm ăn chung. Ăn xong, ai lại về nhà nấy. Một buổi chiều tà oi ả, khi hồ bơi công viên đang đông nghẹt bọn con nít bơi lội tung tăng như cá vàng, anh già ốm này đeo kính lặn, nhảy bổ xuống hồ khiến bà con chạy loạn. Các bà mẹ hoảng sợ sơ tán con mình khi nhận ra người đàn ông kia vừa mới ra tù vì phạm tội tấn công con nít. Họ thi nhau bơi ra hồ vớt con của mình lên. Mọi người chỉ tay vào Steven dưới nước như thể họ đang nhìn một con quái vật. Trước cái sự náo loạn đó, cặp đôi bỉm sữa đành thu dọn ra về. Vì đường xa ướt mưa, Daniel ghé qua nhà bà nội trợ hàng xóm trú tạm. Nhìn thấy bà hàng xóm lưu giữ ảnh cỏ mình, có vẻ như cô ấy cũng thích mình thì phải. Daniel mạnh dạn tiến lại gần Malena. Cuối cùng, hai trái tim cô đơn đã chạm vào nhau và cùng nhau bùng cháy. Từ sự háo hức ban đầu cho đến vô lương tâm về sau, từ tầng hầm chật chội và ngột ngạt đến những phòng tắm nắng rực rỡ, Daniel thậm chí đã bỏ qua kỳ thi luật của mình để đi nướng khoai cùng cô ấy. Sau thời gian trăng mật là dập mật, hai anh chị tự vấn lương tâm rằng họ có làm sai hay không. Hỏi xong rồi để đó, không ai trong bọn họ muốn trả lời. Ông hàng xóm của họ, Steven đã từng phạm tội ác khó tha thứ, nhưng khi đi học tập cải tạo về cũng không thể xóa hết được định kiến của cộng đồng về mình. Đi đâu, ông cũng bị tẩy chay dù anh ta muốn hoàn lương, sống tốt với cuộc đời. Sau khi ra hồ bơi, Steven nhận ra chỉ có mỗi mẹ là tha thứ cho mình. Steven quyết định nhốt mình trong phòng, lặng lẽ dành phần đời còn lại với mẹ. Thế nhưng, những rắc rối vẫn đến với anh ta. Trong khu vực có ông cảnh sát bị chấn thương não, mắc bệnh không thể tha thứ cho lỗi lầm của người khác. Vì vậy hàng ngày ông đi rêu rao tội ác của Steven khiến anh hết đường quay đầu. Ông ta đăng ảnh Steven ở khắp mọi nơi, kể lể tội lỗi mà Steven từng phạm phải trên cửa, trên đường đi, trên tờ rơi. Mẹ của Steven kỳ cọ mãi mới xóa được những lời lẽ bêu giếu con mình. Nếu ai đó trên thế giới này sẽ không bao giờ từ bỏ bạn, người đó chính là mẹ bạn. Hết chịu nổi ông cảnh sát biến chất, bà mẹ lao ra tranh cãi quyết liệt cùng ông. Tôi yêu cầu ông tôn trọng đời tư của con trai tôi. Nói mãi mà nó không chịu nghe, bà mẹ lên cơn đau tim và chết. Steven suy sụp vì người nhất trên thế giới yêu và tha thứ cho anh đã chết. Anh ra công viên ngồi ngắm trăng sao, rồi muốn đi gặp mẹ mình. Steven nhặt con dao và vung nó xuống. Ngay lập tức máu nhỏ giọt. Anh ấy giống như một chú chó nhỏ lạc lòng bị thương, lê bước đến sân chơi mà mẹ thường đưa anh đến khi anh còn nhỏ. Ngồi một mình trong góc tối, chờ đợi đi gặp mẹ. Một người phụ nữ đột nhiên đi tới, đó là Malena. Cô ấy cùng con gái ra sân chơi này từ sớm. Trong lòng ngổn ngang, hôm nay, cô và Daniel muốn cùng nhau thoát khỏi cuộc sống tẻ nhạt này. Họ có ý định vượt thoát khỏi cuộc hôn nhân mà họ đang mắc kẹt. Cặp đôi nội trợ kiểu Mỹ muốn thực hiện kế hoạch táo bạo này vào tối nay. Malena đưa con gái đến sân chơi từ sáng sớm để đợi người yêu dấu. Lúc này, Daniel đang tìm cách trốn vợ và nhanh chóng thoát ra đường. Trên đường đi, Daniel nhìn thấy một cậu bé trượt ván. Tin tưởng vào sức khỏe và sự trẻ trai của mình, anh mạnh dạn lao đi trên chiếc ván trượt rồi té chồng vó. Tỉnh ngộ nhân ra, ta đã già rồi, không còn chỗ cho những cuộc phiêu lưu và thử nghiệm mới mẻ nữa. Trên xe cứu thương anh dũng cảm đối mặt với thực tế rằng đã qua rồi cái tuổi bốc đồng. Bốc máy gọi cho vợ yêu, anh sẽ về. Trong công viên, bà mẹ trẻ Malena nghe Steven thầm thì mẹ đi rồi. Cô cũng bừng tỉnh, cô không nỡ rời xa con gái nhỏ. Sau khi cô đi, con bé sẽ thế nào? Nghĩ đến điều này, trái tim cô như bị bóp nghẹt. Sau những suy nghĩ mông lung, cô quay lại phát hiện ra con gái mình đã biến mất. Cô ấy chạy như một con điên xuống phố, xuyên qua các dãy nhà. Cuối cùng, Malena cũng tìm thấy đứa con gái đang ngẩn ngơ dưới ngọn đèn đường. Bây giờ, cô ấy nhận ra điều gì là quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Cô bế con gái bật khóc, chúng ta về nhà thôi. Hai người khăng khăng muốn bỏ trốn chỉ một giây trước đều đã tìm được đường để về nhà. Họ đã sớm nhận ra những gì họ dành cho nhau không phải là tình yêu mà chỉ là cái cớ để thoát khỏi sự khó khăn trong cuộc sống hiện thực. Đây là bộ phim xúc động của Mỹ. Sự khó khăn trong cuộc sống đời thường là vấn đề mà người lớn nào cũng gặp phải. Một khi bạn bước vào một cuộc hôn nhân, chúng ta sẽ phải đối mặt với những áp lực cơm áo, gạo tiền, những vô vị, tẻ nhạt lặp đi lặp lại hàng ngày. Ai cũng muốn thoát khỏi cái hố sâu hôn nhân này. Nhưng khi thoát ra rồi, họ nhận ra mình chỉ nhảy từ cái hố này sang một cái hố khác mà thôi. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.